phong cách trò chơi Tết trên PowerPoint mà bạn có thể tham khảo. Chẳng một ai như anh biết rõ gu nhạc em thích. Tình ta một bài ca trên tông yêu đương nhưng buồn miên man. Ngày hôm ấy nếu em có nhớ hay vẫn còn lúc thật vừa tai, một mình ngắn lắng nghe anh hát cho em một bài. Có anh đây mà em với anh cùng xây ngôi nhà mang cái tên của anh và em.